Ok, để chị hát bài Happy Birthday to you nha. Birthday nha. Happy Birthday to you. Chị hát bài biết hả? Ngày hôm nay không? Hay là mát. Không mát hả? Thấy thấy chú đầu trọc thôi chị sợ hả? À. Giờ mình hát bài gì nữa ta? Chú ếch con nha. Hai bài trong kia trong thùng nước kia hơn hơn kia cho bộ đó. Nó làm chị hát hồn đúng không? Dạ. Dạ. Mẹ mình rồi kia rồi chị hơn nha. Chú ếch con nè. Chú ếch con có hai là hai mắt tròn. Chú ngồi học bài một mình bên hồ bên kè bên xoa. Bao nhiêu phút cùng bao chú cá rô mòn. Tiếng ếch vang giòn. Bài này nhanh quá ta. Chú là chú ếch con bé ngoan là ngoan nhất nhà. Chú học thuộc bài xong rồi chú hát thi cùng hòa mi. Bao nhiêu chú chim ri cùng bao cô cá rô phi. Nghe tiếng hát mê ly cùng vui thích chi cười khi. Nhanh quá. Chú hát sao? Chú hát sao? Chú hát sao con? Bài đâu biết hả? Bài gì ta? Mình hát bài con cào cào nha. Yo, con cào cào, ok căng xanh xanh lớn rồi con. Bye bye, con cào cào, nhanh mới nhận được. Hey, lấy rồi.
ok căng xanh xanh đấy rồi nó bay rất nhanh từ cây sang bụi cỏ đúng rồi cỏ cả cả thích thể thao em mới bay nhanh nhanh rất cao đẹp thì phải tập thể thao ai muốn khỏe đẹp thì phải tập thể thao muốn khỏe đẹp thì phải tập thể thao ai muốn khỏe đẹp thì phải tập thể thao.